Đồ không biết điều, còn không mau cút đi cho ta. Thật xúi quẩy. Đứng lại. Ngươi đang nói chuyện với ta sao? Liếm sạch những thứ ngươi vừa nôn ra. Ngươi đang dạy ta làm việc sao? Nhìn khắp Đông Hải này, không có mấy ai dám đối đầu với ta. Ngao Diệp, nhóc con, ngươi là ai? Ngươi biết bên trong là người nào không? Người nào? Không phải chỉ là người mất sao? Anh ta là một thành viên của quân Long Tường, là chiến sĩ bảo vệ biên cương, là anh hùng bảo vệ đại hạ. Ta cho ngươi một cơ hội. Quỳ xuống dập đầu 3 cái, nhận lỗi và bồi thường. Không cần. Cảm ơn anh. Anh ta là nhị thiếu gia của Ngao gia. Ngao Diệp, ngươi không thể đắc tội đâu. Đi nhanh đi. Tôi quỳ xuống cho cô ta. Cô ta xứng sao? Hơn nữa, tôi quỳ xuống cho cô ta dám nhận sao? Ngươi chắc chứ? Ngươi dám động vào ta? Dập đầu. Ai dám to gan như vậy? Đại ca. Thằng nhóc này gan cũng lớn đấy. Chỉ tiếc là đụng nhầm người không nên đụng. Ngươi không hỏi lý do sao? Lý do? Lũ tiện dân này trước mặt nhà họ Ngao chúng ta chẳng khác gì lũ sâu bọ. Bây giờ ngươi quỳ xuống dập đầu nhận lỗi vẫn còn kịp. The film was translated and narrated by M Media. Ngao Hiên nhà họ Ngao bái kiến Lạc tiểu thư. Tần công tử. Cô là? Nhà họ Lạc Đông Hải. Lạc Khê. Nhà họ Lạc Đông Hải. Chưa từng nghe qua. Tần công tử chưa nghe qua cũng là chuyện bình thường. Tuy nhiên ta đã bắt đầu chú ý đến Tần công tử từ rất sớm rồi. Hơn nữa ta còn biết Tần công tử lần này đến Đông Hải là vì kháng thể. Công tử, có một hợp tác. Chúng ta lên xe nói chuyện nhé. Ta không muốn nhìn thấy hai người bọn chúng nữa ném xuống biển cho cá ăn. Vâng, tiểu thư. Nói đi, Lạc tiểu thư. Cô muốn hợp tác như thế nào? Chuyện hợp tác tạm thời không bàn. Tần công tử, ở đây chỉ có hai chúng ta. Có muốn tìm hiểu sâu hơn một chút không? Lạc tiểu thư, tôi đã kết hôn rồi. Còn có một cô con gái 6 tuổi. Tôi rất yêu vợ tôi. Lạc tiểu thư, xin cô tự trọng. Được rồi, như anh muốn. Kháng thể đúng là ở nhà họ Lâm. Ở Đông Hải, nhà họ Lạc chúng tôi là thế lực gần gũi nhất với nhà họ Lâm. Tôi có thể giúp anh lấy được kháng thể. Nhưng trước đó tôi cần anh phối hợp với tôi, giúp tôi hoàn thành một việc khác. Việc gì? Giúp tôi giành được toàn quyền kiểm soát nhà họ Lạc. Chị họ, loại trường hợp này không phải là nơi Tần Diệu nên đến. Tại sao cậu ta không nên đến? Cậu ta chỉ là người ngoài. Tôi hiện đang đại diện cho Lạc gia. Tần Diệu là khách tôi mời đến. Các người tốt nhất nên lịch sự với cậu ấy một chút, tôn trọng lẫn nhau. Nếu các người không tôn trọng tôi thì cũng đừng mong tôi tôn trọng các người. Lạc Khê, con thật quá vô lễ với trưởng bối. Lạc tiên sinh, dù sao cũng là trưởng bối, đừng ép tôi động thủ.
Được nhóc con, rồi sẽ có ngày ngươi đẹp mặt. Chúng ta đi. Để ta nói cho các ngươi biết, hắn là ai. Hắn tên là Tân Diệu, là cửu tinh chiến thần của Đại Hạ Quốc, là đội trưởng hiện tại của Long Hồn, đội đặc chiến mạnh nhất Đại Hạ, là tổng chỉ huy tối cao của quân Long Tường, cũng là truyền nhân duy nhất của Tần gia hoàng tộc. 8 năm trước, hắn dẫn Long Tường quân san bằng liên minh liệt cường Tây Vực, cũng trong năm đó thành lập Long Hồn. 5 năm trước, dẫn theo tiểu đội 10 người của Long Hồn tiến vào Mạc Bắc, khiến 16 nước Mạc Bắc không thể tiến thêm một bước. Năm ngoái, là một mình hắn phá vỡ cuộc tấn công lớn của 16 nước Mạc Bắc cùng các bộ lạc du mục biên giới. Một người như vậy cũng là người mà ngươi có thể đắc tội sao? Một người cha, một anh hùng của quốc gia, vì con gái đang nằm trên giường bệnh, hắn có lỗi sao? Hay là nói bây giờ Lâm gia các ngươi cũng vì tư lợi mà không màng đến anh hùng quốc gia, đúng không? Ngao gia chủ, bây giờ ngươi còn cảm thấy việc con trai ngươi sỉ nhục vợ của liệt sĩ quân Long Tường là một chuyện nhỏ không đáng kể sao? Hay là nói ngài cảm thấy nếu có 10 vạn Long Tường quân tiến vào Đông Hải thêm một lần nữa, ngươi mới hài lòng? Nói hay lắm. Lạc tiểu thư, bài phát biểu này của cô thật sự khiến người ta chấn động. Ta, một sát thủ ẩn mình trong bóng tối, cũng cảm thấy nhiệt huyết sôi trào. Nam nhi phải như thế, không hổ là sư phụ của ta. Đông Hải đệ nhất sát thủ Viêm đế Tiêu Viêm bái kiến sư phụ. Một ngày làm thầy, cả đời làm cha. Hôm nay ta, Tiêu Viêm, nói rõ ở đây, kẻ nào dám làm khó dễ sư phụ ta, chính là cùng ta, Tiêu Viêm, có thù không đội trời chung. Ta, Tiêu Viêm, đơn độc một mình, chỉ cần không lấy mạng ta ngay tại chỗ, ngày khác ta nhất định đến cửa hỏi tội. Kẻ mà Tiêu Viêm ta muốn lấy mạng chưa từng sống qua ngày thứ hai. Tiêu Viêm nói, cũng chính là điều tôi muốn nói. Long tiểu thư, Mạc tiên sinh, Lâm nhị thiếu không cần căng thẳng. Lần này tôi đến không đại diện cho bất kỳ ai. Tôi và Long anh tiểu thư chỉ là bằng hữu chơi từ nhỏ đến lớn của Tần Diệu mà thôi. Nhưng mà nếu ai đắc tội bằng hữu của tôi, vậy tôi với tư cách cá nhân cảnh cáo mọi người, ta cũng sẽ lấy mạng người đó. Tần tiên sinh, ngài luôn miệng nói vì con gái của ngài, thế nhưng bây giờ thì sao? Ngài không đi cứu con gái, lại chạy đến Đông Hải tìm Lâm gia chúng tôi làm gì chứ? Lâm Tiểu Bạch, ngươi đừng giả vờ hồ đồ. Ngươi dám nói chuyện này không liên quan đến Lâm gia các ngươi sao? Alo, đại ca, đồ ngu, cậu bị người ta tính kế rồi. Mạc Thiên Cơ tên này âm hiểm vô cùng. Ông nội tôi đã nói không thể công khai cung cấp bất kỳ sự giúp đỡ nào. Hắn trực tiếp tìm đến Tiêu Viêm, còn cố ý thả tin đồn để cái tên Lâm Tiểu Bạch không biết trời cao đất dày này tổ chức một bữa tiệc như thế này. Trước đây là công tử một mình gánh vác, nhưng bây giờ khác rồi. Nếu Lâm gia dám động đến anh, đó chính là đối đầu với quốc gia. Kẻ nào bị anh để ý đến, hắn thật sự là xui xẻo 8 đời. Ta gọi là mưu trí hơn người, gọi là mượn gió bẻ măng, hiểu không? Thôi đi, anh chính là lão già âm hiểm, đáng đời ý. Anh nhìn công tử xem, con gái đã 6 tuổi rồi, còn anh, ta đây ế, chẳng phải vì cô không đồng ý với ta sao? Đàn ông chỉ làm ảnh hưởng đến tốc độ rút đao của ta. Dù sao thì lần này đa tạ các ngươi. Đừng, quá tầm thường, anh phải có chút thành ý chứ. Đường gia chủ, trẻ tuổi nhất hoàng tộc Mạc gia, không thiếu mấy thứ còn con này chứ. Tần huynh, huynh xem,
Long Anh cô nương này thì cứ để cô ấy xuất ngũ đi, đừng làm phó soái Long Hồn nữa. Để cô ấy gả cho ta. Mặc ra chúng ta vẫn nuôi nổi cô ấy mà. Ta thấy anh chán sống rồi. Đại công tử Lâm gia, ngày mai tại phủ cung nghênh Tần công tử đại giá quang lâm. Tần tiên sinh, mời. Lâm công tử tìm tôi có việc gì? Thay mặt em trai, tôi xin lỗi anh. Quỳ xuống. Đại ca, ta bảo cậu quỳ xuống. Dựa vào cái gì? Xin lỗi Tần tiên sinh. Một màn kịch hay ho thật đấy. Tần tiên sinh nghĩ tôi đang diễn trò. Nếu đã vậy thì tôi sẽ đánh cho đến khi Tần tiên sinh hài lòng. Tần tiên sinh đã hài lòng chưa? Tần Diệu, mau quay lại. Virus trong người Tư Giao phát tác rồi. Kháng thể. Kháng thể. Tôi không có thời gian nói nhảm với anh. Giao kháng thể ra đây, ngay bây giờ. Tần tiên sinh đừng vội. Tôi sẽ bảo thằng em bất tài này của tôi nói. Lâm Thương Lan, chúng ta đều là người thông minh, không cần phải vòng vo Tam Quốc. Giao kháng thể ra đây. Nếu không, hôm nay tôi sẽ khiến Lâm gia thay đổi hoàn toàn. Tôi hiểu rồi. Lâm Tiểu Bạch, cậu căn bản không xứng mang họ Lâm. Đại ca, đừng gọi ta là đại ca. Bây giờ, ngay cả nghe giọng cậu, ta cũng thấy ghê tởm. Cậu có biết cậu đã phá hỏng bao nhiêu năm kế hoạch của ta không? Kế hoạch vốn đã sắp thành công rồi. Cậu lại cứ khăng khăng làm cái yến tiệc vô dụng đó. Lâm gia có loại người như cậu, sớm muộn gì cũng bại trong tay cậu. Truyền lệnh của ta, bất kể giá nào phải chặn Tần Diệu lại. Mẹ ơi, bà lúc nào về? Con ngoan, mẹ đã gọi điện cho ba rồi. Ba đang trên đường về. Chỉ cần ba về, Tư Giao sẽ không đau nữa. Được rồi, Tư Giao, chúng ta phải kiên trì, cùng đợi ba về, được không? Ai ra lệnh này? Tần Diệu. Nhưng hắn là cửu tinh chiến thần của chiến bộ chúng ta. Hắn phản quốc khi nào? Lão Long, đừng giận tôi. Đây là lệnh từ công bộ, tôi cũng không làm gì được. Công bộ cái khỉ gì? Từ bao giờ công bộ lại quản đến chiến bộ chúng ta? Rõ ràng là hai bộ phận độc lập mà. Cho dù Tần Diệu có phản quốc thì cũng là chiến bộ chúng ta tự ra lệnh, cũng không đến lượt công bộ ra lệnh thay chúng ta. Lão Long, đây là quyết định của cấp trên. Tôi khuyên ông đừng nhúng tay vào chuyện này. Ông trừng mắt với tôi cũng vô ích. Có vài chuyện không phải chúng ta có thể quyết định. Lệnh của cấp trên
Tôn Trường Phúc, ông nghĩ tôi không biết sau lưng ông là Lâm gia sao? Nhưng mà các người cũng thật gan đấy. Bảo chiến bộ đi bắt Tần Diệu. Vân Thiên, đây là ý gì? Tần Diệu, truyền lệnh chiến bộ bắt giữ tên phản quốc Tần Diệu. Phản quốc? Ngươi nên ngoan ngoãn chịu trói thì hơn. Khoan đã, tôi gọi điện thoại. Vâng, thống soái. Anh Triệu, anh đang chào kẻ phản quốc đấy sao? Cầm miệng. Chúng ta đều biết chuyện gì đang xảy ra. Làm cho có lệ thôi. Tôi không tin bọn sâu mọt này có thể lật đổ được thống soái. Cần gì anh nhắc nhở? Khốn kiếp, lũ sâu mọt này. Tôi không tin thống soái lại phản quốc. Vâng, lão thủ trưởng. Vừa đúng dịp này, tôi tiện tay nổ luôn cái gai găm trong chiến bộ. Triệu Vân Thiên, đem người của anh tránh ra, lên cho ta. Bắt kẻ phản quốc. Nghiêm. Long Tường Quân hoan nghênh thống soái trở về. Tên phản quốc Tần Diệu, ngươi còn mặt mũi mà quay về sao? Chiến bộ tốt bụng bồi dưỡng ngươi, vậy mà ngươi lại trở thành kẻ phản quốc. Chiến bộ tuyệt đối không dung thứ kẻ phản bội. Mau chịu trói đi. Chỉ có nhiêu đó người thôi sao? Thật là không thấy quan tài không đổ lệ mà. Tần Diệu, ta thừa nhận ngươi rất lợi hại. Nhưng dù ngươi có lợi hại đến đâu, ngươi chắc chắn ngươi cản được trường này. Đừng quên, người của Hạ Cường ta huấn luyện ra cũng là bách chiến tinh binh. Tuy không sánh bằng Long Hồn và Long Tường Quân, nhưng bọn họ cũng không phải dạng vừa đâu. Hạ Cường, ngươi nghĩ ta không rõ sao? Vừa rồi ta đã nói chuyện với lão thủ trưởng rồi. Xem ra ngươi chính là cái gai mà chiến bộ cần nhổ bỏ. Tần Diệu, ngươi đừng có ngậm máu phun người. Anh em, lên. Thật sự nghĩ có người chống lưng cho ngươi sao? Ngươi đừng quên, Tôn Trường Phúc dù chức cao vọng trọng thì ông ta cũng là người của công bộ. Còn những binh sĩ này đều là người của chiến bộ. Công bộ, chiến bộ gì chứ? Tần Diệu, người phản quốc đã là sự thật rồi. Còn đứng ngây ra đó làm gì? Bắt phản quốc. Phiền tiên sinh hạ chuyển lời lại cho chiến bộ. Lục Chiến Quân, quân đoàn trưởng quân đoàn 4 Trương Tam, xin từ nhiệm. Các ngươi làm gì? Các ngươi muốn làm gì? Chiến bộ hạ lệnh bắt giữ kẻ phản quốc. Tần Diệu phải bị bắt. Các ngươi bỏ súng xuống làm gì? Tổng chỉ huy Long Tường Quân Triệu Vân Thiên xin từ nhiệm. Toàn thể Long Tường Quân xin từ nhiệm. Triệu Vân Thiên, anh đang nói cái gì vậy? Anh muốn từ nhiệm? Anh có lỗi với chiến bộ, có lỗi với đại hạ không? Triệu Vân Thiên, có lỗi với chiến bộ, càng có lỗi với đại hạ. Nhưng Triệu Vân Thiên tôi là người sống có tình có nghĩa. Nếu năm đó không có thống soái, tôi có thể đã mất mạng ở chiến trường Tây Vực rồi. Muốn tôi nổ súng vào thống soái năm xưa cứu mình, tôi không làm được. Các ngươi đang làm gì vậy? Chiến bộ đã hạ lệnh Tần Diệu đã phản quốc. Các ngươi có biết các ngươi làm vậy nghĩa là gì không? Các ngươi cũng muốn phản quốc sao? Hạ Cường, ta thấy kẻ muốn phản quốc chính là ngươi đấy. Long Anh, cô cũng là cháu gái của lão thủ trưởng. Chẳng lẽ cô cũng muốn bao che cho tên phản quốc này sao? Bao che? Sự thật rốt cuộc là như thế nào? Trong lòng ngươi rõ ràng. Cấp trên của ngươi, hắn càng biết rõ tình hình ra sao. Ở đại hạ, chẳng mấy ai
có thể làm ta bị thương đến mức này. Trên đường ta đến đây, đã gặp 2 tên lính quèn chặn đường ta. Ta thấy chúng đã dùng thuốc gen. Thí nghiệm chiến binh gen đã bị cấm rõ ràng trong văn kiện Long Đầu từ 5 năm trước. Vậy mà hôm nay ta lại thấy được 2 tên chiến binh gen sống sờ sờ. Ta muốn hỏi, 2 liều thuốc này là do ngươi hay kẻ đứng sau ngươi giở trò? Chuyện hôm nay ta sẽ bẩm báo đúng sự thật với ông nội ta, xem lão nhân gia người phán xét thế nào. Alo, bộ trưởng, xảy ra chuyện rồi. Toàn bộ Long Tường quân muốn từ chức. Họ không chịu ra tay với Tần Diệu. Ta đã biết rồi. Vậy tiếp theo phải làm sao? Thả người, hủy bỏ lệnh bắt giữ. Nhưng mà so với một tên phản quốc, chiến bộ không thể chịu nổi tổn thất lớn như vậy. Đại hạ không thể không có Long Tường quân. Thả người đi. Cháu gái của Long lão cũng ở đó. Ta biết rồi. Chuyện thuốc gen, ngươi chịu trách nhiệm. Phần còn lại giao cho ta. Rút. Long hồn tiểu đội hoan nghênh công tử trở về đội. Đi thôi. Bác sĩ, con gái tôi thế nào rồi? Không có kháng thể, không kịp nữa rồi. Bác sĩ, đây là kháng thể. Đã nói bao nhiêu lần rồi, chú ý tư thế. Đừng sợ. Đợi ta diệt trừ Tần Diệu, thống nhất thiên hạ. Bổn vương đến đây. Tiểu thư đã điều tra rõ ràng là ai làm. Hoàng tộc Vũ gia. Minh Châu sắp đổi thay rồi. Giao, ba về rồi sẽ tiếp tục kể chuyện cho con nghe. Linh Tâm, anh đi làm chút việc. Alo ba. Tình hình không mấy khả quan. Là Vũ Thanh Vân của hoàng tộc. Muốn làm gì thì cứ ra tay làm đi. Con hiểu rồi. Long Anh, có. Điều 10 vạn quân Long Tường vào Hoàng Thành. Lão thủ trưởng, Tần Diệu, ngươi đang làm gì vậy? Ngươi không chỉ đốt đài phong hỏa khắp cả nước, mà còn điều động 10 vạn quân Long Tường. Ta biết con gái ngươi bị hại. Ngươi định gây chiến sao? Ngươi là thống soái tối cao của đại hạ, cũng là vị cửu tinh chiến thần duy nhất. Đương nhiên, ngươi đã không chỉ một lần cứu quốc gia thoát khỏi nguy nan, nhưng ngươi cũng không thể làm bừa. Theo ta thấy thì kẻ làm hại con gái ngươi chắc hẳn là người nước ngoài. Ngươi làm gì vậy? Ngươi đây là đang gây rối nội bộ đấy. Kẻ ra tay với con gái ta đã tìm được rồi. Hoàng tộc Vũ gia. Vũ Thanh Vân. Cái gì? Vũ Thanh Vân? Kẻ ra tay với con gái ngươi là cháu trai ta, Vũ Thanh Vân. Kẻ tiêm virus đã tiêu đời rồi. Vài ngày trước, có người chuyển vào tài khoản của hắn 50 triệu. Người này chính là cháu trai của ông, Vũ bộ trưởng.
Còn gì muốn nói không? Vũ Linh Dương, chỉ bằng thứ này mà có thể chắc chắn hung thủ là cháu trai ta sao? Alo, ông nội, có chuyện gì vậy? Cháu đang bận. Thanh Vân, ta hỏi cháu, có phải cháu đã thuê một tên cờ bạc ra tay với một bé gái không? Sao ông biết? Nhẹ nhàng thôi, cháu cũng chỉ nghe lệnh làm việc. Muốn trách thì chỉ có thể trách con bé số khổ. Đồ khốn kiếp. Cháu có biết hay không, cha của bé gái này đã tìm đến cửa rồi. Hắn nếu dám đến, cháu khiến hắn không thấy được mặt trời ngày mai. Yên tâm đi ông nội. Bộ trưởng Vũ, ngươi đều nghe thấy rồi chứ? Tần Diệu, là Vũ gia chúng ta có lỗi với ngươi. Ta nhất định cho ngươi một câu trả lời viên mãn. Con gái ta nếu có chuyện gì, ta khiến Vũ gia ngươi cả nhà bị đồ sát. Tần Diệu, ngươi đừng kích động. Chuyện này nhất định có biện pháp tốt hơn để giải quyết. Xin lỗi, ta không tin ngươi, cũng không tin người khác. Chuyện này ta muốn tự mình giải quyết. Ai cản, kẻ đó tiêu đời. Vũ Linh Dương, nhìn xem cháu trai ngươi làm chuyện tốt gì kìa. Cho dù như thế nào, phán xét Thanh Vân cũng nên do chiến bộ phán xét. Tần Diệu, hắn tự ý đốt đài phong hỏa, triệu tập 10 vạn long tường nhập quan, vi phạm nghiêm trọng quy định của chiến bộ, bắt buộc phải nghiêm trị. Nghiêm trị thế nào? Ai dám nghiêm trị chứ? Nếu là một cô gái bình thường thì người có thể đè chuyện này xuống được. Đây chính là con gái của thống soái tối cao Cửu Tinh Chiến Thần. Chuyện này chiến bộ không quản được, cũng không dám quản. Tranh thủ đi, chuẩn bị cho cháu trai ngươi một cỗ quan tài. Nhất định sẽ ổn thôi. Nhất định có biện pháp. Báo cáo, toàn quốc đài phong hỏa đều bị đốt lên rồi. 10 vạn quân long tường đã đột phá cửa ải cuối cùng của Minh Châu Thành, hướng Hoàng Thành mà đi. Báo, thủ trưởng, quân thủ thành của Bộ trưởng Vũ đã hạ lệnh chống trả. Quân long tường thế như trẻ tre, bám sát theo sau Tần Diệu hướng đến Hoàng Thành. Cái gì? Ai cho hắn hạ lệnh? Vũ Linh Dương này, vì cháu trai của hắn ta điên rồi. Báo cáo, tất cả cảng biển, đường bộ, đường không của Minh Châu Thành đều bị phong tỏa. Còn có rất nhiều nhân vật tiếng tăm lừng lẫy ở Đông Châu đang hướng về Hoàng Thành. Tiểu thư, người của Long Hồn dưới sự dẫn dắt của Tần Diệu đã vào Hoàng Thành rồi. Năng lực của Tần Diệu lại khủng bố đến vậy. Đây vẫn chưa phải là tất cả. Tần Diệu, vị thống soái tối cao này, không phải dựa vào bối cảnh thế tập, mà là dựa vào đao thật súng thật, từng bước một leo lên. Trong quân có bao nhiêu tướng lĩnh là cựu bộ hạ của hắn. Trên con đường này không biết đã giúp đỡ bao nhiêu người, lại khuất phục được bao nhiêu người. Không ai biết sau lưng hắn rốt cuộc có chỗ dựa lớn đến đâu. Chuyện này nếu xử lý không tốt, việc Vũ gia bị diệt vong chỉ là chuyện nhỏ trước mắt. Không ổn rồi. Cả đại hạ đều phải long trời lở đất. Thiên Cơ, người đến Vũ gia, toàn quyền xử lý việc này. Vâng, Long Vương. Há miệng. Ngon không? Ngọt.
Đứng lại, người phương nào? Ái Phi. Nàng càng ngày càng tinh nghịch. Ái Phi, chuyện con gái ta là do ngươi làm sao? Kháng thể đâu? Dám sát hại bổn vương, ta lấy mạng ngươi. Bổn vương lấy mạng ngươi. Có một người đàn ông chinh chiến nhiều năm ở Mạc Bắc, uy chấn 16 nước biên giới, bảo vệ biên cương đại hạ bình yên. Cô con gái mà ông ta xem như báu vật bị người ta tiêm một loại virus chưa từng thấy, hiện giờ đang nằm trên giường bệnh thập tử nhất sinh. Những người mà anh ta liều mình bảo vệ bên ngoài chính là loại người này. Ngươi nói xem, người đàn ông này, anh ta sẽ làm gì? Ngươi là cha của cô gái đó sao? Đêm còn dài, ta có rất nhiều thời gian để chơi đùa với ngươi. Ngươi đến để ngăn cản ta sao? Không, Vũ Thanh Vân tiêu đời là đáng đời. Ta chỉ là một người chứng kiến mà thôi. Tần huynh, lần này bất luận kết quả ra sao, nhưng huynh tự ý điều binh mạo phạm hoàng tộc. Với năng lực của Vũ gia, chức vị thống soái tối cao của huynh e là không giữ được. Nếu ngay cả con gái mình mà cũng không bảo vệ được, chức thống soái tối cao này ta không làm cũng được. Long Tường Quân Triệu Vân Thiên bái kiến thống soái. Làm vậy thật sự đáng sao? Ngươi không hiểu. Các tướng sĩ Long Tường Quân, các người không ngại đường xa vạn dặm đến đây trợ giúp ta. Tần mỗ vô cùng cảm kích. Nhưng mà đến đây thôi. Ta tuyên bố, từ hôm nay trở đi, ta sẽ từ nhiệm chức đội trưởng Long Hồn tiểu đội, do Long Anh tiếp quản, đồng thời từ bỏ chức thống soái Long Tường Quân. Nhưng dù ta có ở đây hay không thì cũng vậy, luật sắt để lại không thể thay đổi. Là người, điều quan trọng nhất là cốt khí. Đại hạ có ta, khiến hải ngoại phải khiếp sợ. Nhưng người mà bọn chúng khiếp sợ không nên chỉ là một mình Tần Diệu ta. Mong rằng các người có thể tiến thêm một bước. Vị thống soái tiếp theo của Long Tường Quân chính là một trong số các người. Long Tường Quân cùng tiễn thống soái. Thánh nữ Âu Dương Tĩnh Tây Vực Bạch Đà Phong bái kiến ân nhân. Thẩm Vạn Tam thủ phủ Đông Châu bái kiến Tần công tử. Sao các người lại tới đây? Không có Tần công tử thì không có Thẩm Vạn Tam ngày hôm nay. Huống hồ con gái của Tần công tử còn bị tên cẩu tặc Vũ Thanh Vân hãm hại, nhất định phải lấy mạng hắn ta để đền. Hiện tại các người đều giữ chức vụ cao, không cần phải theo ta mạo hiểm. Bạch Đà Phong xin thể cùng ân nhân đồng sinh cộng tử. The film was translated and narrated by M Media. Ngươi đừng lại đây, là Lâm gia khiến ta làm như vậy. Kháng thể đâu? Kháng thể. Virus hẳn là vẫn còn chứ. Virus vẫn còn. Có chuyện gì cứ nhắm vào ta đây này.
Tìm con gái ta tính sổ là sao? Ngươi không thể lấy mạng ta. Ta muốn ngươi cảm nhận một chút nỗi đau của con gái ta, rồi tiêu đời trong đau khổ đó. Tư Giao, xin lỗi con. Cha đã không bảo vệ được con. Tất cả những kẻ đã làm hại con đều phải mất mạng. Vũ gia không cần phải tồn tại nữa. Ông nội, tặng ông một bông hoa. Bông hoa đẹp quá, ngoan lắm. Lão gia công tử, có người ngoài cửa cầu kiến, tự xưng họ Tiêu. Dẫn vào. Vâng. Sư phụ, không phải đã bảo con ở Đông Hải bảo vệ Lạc Khê sao? Đã xảy ra chuyện gì? Ngay sau khi sư phụ rời khỏi Đông Hải, Lâm gia bắt đầu gây khó dễ, nhắm vào Lạc gia. Ban đầu hai bên còn nói là ăn miếng trả miếng, nhưng đến lúc quan trọng, Lạc lão gia bị bệnh. Lũ Lạc gia gió chiều nào che chiều ấy lại ngả về phía Lâm gia. Sư phụ, người Lạc gia hiện giờ bị địch tấn công từ hai phía, có chút khó chống đỡ. Tần Diệu, nên đi thì cứ đi đi. Ơn nhỏ giọt nên báo đáp như suối tuôn. Tần gia chúng ta là người biết báo đáp. Tần Diệu, đi đi. Sự tồn tại của Lâm gia giống như một quả bom hẹn giờ. Bây giờ bọn họ có thể nhắm vào Lạc gia, tương lai sẽ nhắm vào Tần gia chúng ta. Hơn nữa, con gái chúng ta cũng hy vọng cha nó là một đại anh hùng. Cha vốn dĩ là một đại anh hùng, cha lại sắp đi cứu thế giới rồi. Được. Sao? Ông nội vừa bệnh, là các người lại bàn nhau tranh giành quyền lực. Chị họ, chị là phận nữ nhi, theo ta thấy cứ trực tiếp gả cho Lâm gia đi. Lâm đại thiếu gia còn đẹp trai hơn Lâm nhị thiếu gia, đã mất kia nhiều. Hơn nữa nghe nói hắn ta đến giờ vẫn chưa kết hôn. Chị gả qua đó là được làm chính thất đấy. Hôm trước ta nhớ là ông nội mới dẫn các người đánh nhau với Lâm gia. Sao bây giờ ông nội vừa ốm, các người bắt đầu phản lại, đúng không? Lạc Khê, sao chúng ta lại làm phản chứ? Sao cô biết chúng ta không phải vì Lạc gia? Tuy lão gia ngã bệnh, Lạc gia bắt buộc phải chọn ra người đứng đầu mới. Mọi người đều có quyền tự do bầu cử. Chỉ cần là người Lạc gia thì đều có một phiếu. Tôi bầu cho ba tôi. Ba tôi là trưởng nam, lẽ ra phải do ông ấy đứng ra chủ trì. Tôi cũng chọn đại bá. Đại bá đức cao vọng trọng, hoàn toàn xứng đáng. Tôi cũng bầu cho đại ca. Đại ca nên gánh vác trọng trách này. Đợi lão gia tỉnh lại, chúng ta bàn bạc chuyện khác. Đâu ra chuyện nam nhân đời thứ hai không làm gia chủ, lại để một hậu bối đời thứ ba đứng ra lãnh đạo. Đúng vậy, lại còn là con gái, danh tiếng cũng chẳng ra gì. Cảm ơn mọi người tiến cử. Trong lúc nguy cấp này, tôi sẽ miễn cưỡng gánh vác trọng trách này. Đợi khi nào lão gia tỉnh lại, rồi để lão gia quyết định người kế nhiệm. Ý tôi là, tuy lão gia ngã bệnh, nhưng Lạc gia chúng ta vẫn là một khối thống nhất, cùng huyết thống, cùng tiến cùng lui, cùng nhau vượt qua khó khăn. Hay lắm. Lũ ngu ngốc. Giờ toàn bộ Lạc thị đều nằm trong tay tôi. Ông nắm cái danh hão có ích gì? Lạc tiểu thư, trong phòng này nhiều kẻ ngốc quá, không khí ngột ngạt. Chúng ta ra ngoài đi dạo. Vừa rồi cô xử lý rất tốt. Không có gì, chỉ là bọn nhảy nhót thôi. Xem ra tình hình không mấy khả quan. Bọn họ đã không nhịn được muốn ra tay với cô rồi. 3 năm trước bọn họ không ra tay là sai lầm của chúng. Còn bây giờ tôi càng không thể cho chúng bất kỳ cơ hội nào. Cô tự tin vậy sao? Là bọn họ quá manh động.
Đứng yên. Dạo này tôi rất mệt. Để tôi nghỉ ngơi một chút. Tần tiên sinh, bọn họ mời người qua đó một chuyến. Đi thôi. Được, tôi xin nói vài lời. Mọi người ở đây đều đã biết lão gia hiện đang lâm bệnh. Ngày tỉnh lại vẫn còn xa vời. Tục ngữ có câu, nhà không thể một ngày không có chủ. Lạc gia chúng ta không giống những gia tộc nhỏ khác. Vì vậy, hôm nay tôi mời mọi người đến đây, chủ yếu là để bàn bạc về việc lựa chọn gia chủ. Chúng ta đều là người một nhà. Mọi người hãy nói ra ý kiến của mình. Mọi người đều có quyền bỏ phiếu. Tân gia chủ cần phải thực hiện tất cả công việc gia đình của Lạc gia và cả công việc kinh doanh. Ba, còn bầu cử gì nữa? Chiều nay chẳng phải đã bầu một lần rồi sao? Ba bây giờ chính là gia chủ Lạc gia rồi. Chúng con hoàn toàn phục tùng sự sai khiến của ba. Bá phụ, cháu cũng thấy cuộc bỏ phiếu này không cần thiết nữa. Tâm ý của mọi người đều đã thấy rồi. Nếu người khác làm gia chủ, cháu không phục. Đại ca, đức cao vọng trọng, là người thích hợp nhất cho gia tộc. Lão gia tử sức khỏe không tốt. Đại ca, huynh nhất định phải gánh vác trách nhiệm này. Huynh gánh vác trọng trách này mới thích hợp. Việc chọn gia chủ là đại sự hàng đầu của Lạc gia chúng ta. Cuộc bầu cử chiều nay chưa đủ chính thức, vì Lạc gia chúng ta có rất nhiều người chưa đến. Bây giờ người đã đến đông đủ, mỗi người một phiếu. Vẫn là quy củ cũ, người có số phiếu cao nhất sẽ là gia chủ hiện tại của Lạc gia. Người Lạc gia chúng ta, mỗi người đều nên được hưởng ít nhiều một phần tài sản từ Lạc thị. Đương nhiên, Lạc gia chúng ta vẫn là một thể thống nhất. Tôi vẫn hy vọng chúng ta có thể đoàn kết lại, cùng nhau vượt qua khó khăn. Được rồi, tất cả chúng ta đều là người Lạc gia. Bây giờ có thể bắt đầu bỏ phiếu. Chúng ta không cho phép bỏ phiếu kín, cứ bỏ phiếu từng người một là được. Lão nhị, cậu bỏ phiếu trước đi. Tôi chọn đại ca. Chiều nay tôi đã nói rồi, tôi cũng chọn đại ca. Ngoài đại ca ra, tôi không tin ai cả. Đại ca chính là gia chủ của nhà chúng ta. Tôi cũng bầu cho ba tôi một phiếu. Đúng, chọn bá phụ đức cao vọng trọng. Được, cảm ơn mọi người đã ưu ái. Cảm ơn mọi người đã tin tưởng. Vì kết quả đã có rồi, tôi sẽ không khiêm tốn nữa. Tôi xin hứa với mọi người ở đây, chỉ cần tôi còn làm gia chủ một ngày, Lạc gia chính là Lạc gia của mọi người. Tôi sẽ bảo đảm lợi ích cho tất cả chúng ta. Được rồi. Ông xong đủ chưa? Lạc Khê, cô ăn nói kiểu gì vậy? Đây gọi là bầu chọn gia chủ, cô có hiểu không? Ồn ào đủ rồi thì đi ngủ đi. Lạc Khê, cô làm cái quái gì vậy? Cô tưởng cô là ai? Bây giờ cô đã không còn là gia chủ của Lạc gia nữa. Cô coi cuộc bầu cử này là cái gì? Tin hay không ta tát cô. Dám đánh tôi, chỉ là một người ngoài, vậy mà dám ra tay đánh người trong Lạc gia. Ai cho cậu cái gan đó? Lạc Khê, con làm gì vậy? Cùng với một người ngoài ức hiếp em họ và đại bá. Mau xin lỗi họ đi. Ông là ai? Ta là ai? Ta là ba con. Ngay cả ba mình mà cũng không nhận ra nữa sao? Ba tôi, từ khi tôi nhớ được, ba tôi trong lòng tôi đã mất rồi. Ông còn là người không? Dám lên tiếng nói là ba của Lạc Khê, ông xứng sao? Nhóc con, đừng có quá kiêu ngạo. Còn chưa tới lượt ngươi đánh người trong Lạc gia. Là không? Có người vô cớ gây thương tích, bắt hắn lại cho ta. Là không? Ta với thân phận gia chủ Lạc gia ra lệnh cho ngươi, bắt tên mơ tưởng đến vị trí gia chủ Lạc gia là Lạc Thiên Phóng giam lại cho ta, chờ xử lý.
Lạc Không hiện tại là người của ta. Người không ra lệnh được nữa. Tiểu thư, tôi phải thực hiện, đắc tội rồi. Còn đứng ngây ra đó làm gì, mau bắt Lạc Khê lại. Thằng nhãi này tự nhiên sẽ đầu hàng, nhanh lên. Tất cả đứng yên. Công tử, Lạc tiểu thư, bảo vệ bên ngoài, toàn bộ giải quyết xong. Cục diện hoàn toàn bị chúng ta khống chế. Nể mặt ông nội, ta đã cho ông cơ hội, nhưng ông từ chối. Cám dỗ quá lớn, khó mà kìm chế được. Có lỗi với ân huệ dạy dỗ của lão gia tử. Một vạn lý do cũng không thay đổi được sự thật ngươi phản bội. Lạc Khê, ta thật không ngờ cô lại có thể làm ra chuyện lớn như vậy. Cô, một nữ nhân. Bây giờ, để ta xem cô kết thúc chuyện này thế nào. Cô muốn trực tiếp lấy mạng ta, hay là ngồi xuống nói chuyện? Ông lấy tư cách gì mà nói chuyện với ta? Ông có điều kiện gì mà nói với ta? Bắt hết toàn bộ cho ta. Lạc Khê, chuyện này chúng tôi sẽ không can dự nữa. Không ai được đi. Lạc Khê, ta đã nói rồi, nhà ta không can dự vào chuyện này nữa. Tại sao cô còn chưa cho chúng ta rời đi? Cô xem chúng ta là cái gì, tù nhân sao? Ông nói đúng rồi. Hôm nay ai dám chạy, lập tức nổ súng, bắn một người, ta thưởng 1000 vạn. Nhị thúc, thúc mau cầu xin chị họ đi. Chị ấy là con gái của thúc mà. Lạc Khê, cái đó con có thể bảo người của con cất súng trước được không? Đại bá bọn họ chỉ là tính tình hơi nóng nảy thôi. Ta chỉ góp chút ý kiến cá nhân thôi, nghe hay không là tùy con. Nếu ông không đứng ra, Lạc Khê có thể tha cho ông. Bây giờ đứng ra cũng chỉ là để Lạc Khê càng thêm chán ghét những người này. Ông sở dĩ bây giờ đứng ra không gì khác hơn là ông nghĩ ông là cha của cô ấy. Cô ấy là con gái của ông. Nhưng những người này liên thủ khinh dễ Lạc Khê, ông lại thừa cơ hãm hại. Khi Lạc Khê phản kích, lại ép cô ấy xin lỗi. Bây giờ chiếm thế thượng phong rồi, ông lại giúp bọn họ cầu xin. Bọn họ làm gì ta sẽ không để ý. Đứng trên lập trường của bọn họ là đối thủ, ta hiểu. Nhưng còn ông lại đang làm gì? Mẹ ta năm đó bị bọn họ hại đến mức phải vào viện. Còn ông lúc đó đang làm gì? Người ta hận nhất là ông đấy. Mà người ta hận nhất lại đi giúp bọn họ cầu xin. Thật là mỉa mai. Chúng ta đi. Chị họ, chị không thể làm như vậy. Lạc Khê, nếu cô giam chúng tôi lại thì chúng tôi sẽ tuyệt thực. Nếu cô để chúng tôi tiêu đời, đợi ông tôi tỉnh lại, thì tôi xem cô ăn nói với ông ấy thế nào. Tuyệt thực. Không có lệnh của tôi, không được cho chúng ăn cơm. Nhị thúc. Ba. Tiểu thư, gần đây tôi đã thu thập được không ít tư liệu về nhà họ Lâm. Lâm Thương Lan nhắm vào anh là có nguyên nhân. Anh ta từng là ngôi sao sáng nhất của chiến bộ, sinh ra trong Lâm gia, thuộc hoàng tộc đời trước. Từ nhỏ, anh ta đã thể hiện tài năng kinh người. Anh ta thăng tiến vượt bậc, gia nhập chiến bộ vào 12 năm trước, trở thành chiến thần 10 năm trước. 9 năm trước, khiến Đông Doanh và Cao Ly nghe danh đã sợ. Thế nhưng 8 năm trước, anh ta đã rời khỏi chiến bộ. 8 năm trước, đó là 2 năm sau khi tôi gia nhập chiến bộ. Đúng vậy, chính là năm anh dẫn dắt Long Tường quân tung hoành Tây Vực, thành lập Long Hồn. Đại hạ chúng ta có cửu tinh chiến thần như anh là may mắn. Nhưng đối với người như Lâm Thương Lan mà nói thì đó là bất hạnh. Bởi vì từ nhỏ anh ta đã mang trên mình đủ loại hào quang. Từng có lúc anh ta được coi là tương lai của chiến bộ đại hạ. Nhưng khi anh xuất hiện, tất cả ánh hào quang của đại hạ đều tập trung vào anh. Chính anh đã che lấp hào quang của anh ta,
Ông tôi trước đây từng níu kéo anh ta, nhưng bị anh ta từ chối. Có lẽ trong mắt anh ta, đứng thứ hai chính là kẻ thua cuộc. Sau khi rời khỏi chiến bộ, anh ta trở về Đông Hải, chán nản 2 năm. 6 năm trước, anh ta bắt đầu tiếp quản mọi việc của nhà họ Lâm. Sau đó với tốc độ nhanh nhất, đánh bại các gia tộc khác. Vũ gia, 2 năm nay mới bắt đầu tiếp xúc. Chuyện này hình như không liên quan gì đến tôi. Đúng là không liên quan đến anh. Nhưng trong lòng người như anh ta, chính anh đã cướp đi tất cả những gì vốn thuộc về anh ta. Người như anh ta, nếu cứ mãi chán nản thì cũng thôi, chẳng làm nên sóng gió gì. Nhưng nếu anh ta tìm được mục tiêu mới thì sẽ là một đối thủ rất đáng gờm. Mà anh ta lại chính là loại người thứ hai. Ý cô là tôi là mục tiêu anh ta tìm được sau khi anh ta chán nản. Công tử, tiếp theo anh định làm gì? Sáng mai đi tìm anh ta. Tôi đi cùng anh. Hai người cứ ở đây đi. Vậy xin hỏi công tử tôn kính, anh lấy thân phận gì mà ra lệnh cho tôi ở lại đây? Bạn bè. Bạn bè thì anh không ra lệnh cho tôi được. Hay là người yêu? Thật ra người yêu cũng không ra lệnh được cho tôi, trừ khi anh có thể khiến tôi không xuống giường được. Tần Diệu, anh cũng có lúc thẹn thùng sao? Thôi được, không làm khó anh nữa, anh tự đi đi. Ta thì không phiền anh nữa. Cảm ơn. Muốn đi sao? Ta dẫn cô đi. Công tử, anh ấy đã kết hôn rồi. Ta biết. Đại thiếu gia, nước cờ này thật đẹp. Không chỉ bức Tần Diệu vào đường cùng ở Đông Hải, lại còn đả kích Lạc Khê, con đàn bà khốn kiếp đó, còn mua chuộc cả dòng họ Lạc gia. Vậy thì toàn bộ Đông Hải chẳng phải sắp rơi vào tay Lâm gia các ngươi rồi sao? Ngao gia chủ quá khen rồi. Chỉ là chút thủ đoạn nhỏ mọn, không đáng nhắc đến. Nói vậy không được. Đại thiếu gia, nếu không có đại thiếu gia ngài, chúng ta sao có thể vui vẻ như vậy? Đúng vậy. Phụ thân, đại ca, chúng ta cùng kính Lâm đại thiếu gia một ly. Nào, đại thiếu gia. Mọi người, cứ tự nhiên, tôi xin phép đi một lát. Được. Ở đây không có người ngoài, không cần che giấu. Cẩn thận chạy được vạn dặm. Đại thiếu gia, đại sự không ổn rồi. Lạc gia đã bị Lạc Khê khống chế. Tần Diệu đang lái xe đến đây. Đại thiếu gia, hà tất phải bối rối. Ngươi và ta liên thủ, cho dù Lạc Khê thật sự nắm quyền Lạc gia thì cũng làm gì được ta. Ngươi vừa mới tìm ta. Tần Diệu đã đến Đông Hải giúp Lạc Khê giành lại Lạc gia. Đại thiếu gia, đây là không tin ta. Điều này khiến người ta khó tránh khỏi nghi ngờ. Vậy thì sự hợp tác giữa chúng ta cũng không cần thiết nữa. Đại thiếu gia nghĩ rằng chỉ một con nhóc là có thể ngăn cản ta sao? Vậy thì ngươi thật sự quá coi thường ta rồi. Coi thường phụ nữ, ngươi sẽ phải trả giá đắt. Bên cạnh đại thiếu gia, vậy mà lại có cao thủ như vậy. Chỉ là không ngờ, đường đường là cựu hoàng tộc Lâm gia, người đàn ông gần với chiến thần nhất, vậy mà cũng phải ở dưới sự bảo vệ của phụ nữ. Muốn chọc giận ta
khiến ta ném chuột sợ vỡ bình. Với thân phận và trí tuệ của ngươi, hẳn là có thể đoán ra ta không phải là người dễ dàng bị chọc giận. Vậy Lâm Tiểu Bạch mất mạng như thế nào? Câm miệng. Đó là do hắn vô dụng. Đại thiếu gia, người xem, ngươi không phải đã bị chọc giận rồi sao? Ta mang theo thành ý đến hợp tác với ngươi. Nếu không, chỉ cần ta đứng về phía bên kia, ngươi chẳng phải sẽ ngoan ngoãn buông tay chịu trói sao? Chuyện này không chỉ ngươi không cam tâm, ta cũng rất không cam lòng. Chư vị, rất vinh hạnh được mời các vị đến tham dự bữa tiệc ngoài trời của ta. Nhưng bữa tiệc này buộc phải kết thúc sớm. Một vị khách không mời mà đến đang trên đường tới đây. Tin rằng ở đây rất nhiều người đều quen biết. Vị khách không mời này sẽ là ai đây? Người có thể khiến Lâm đại thiếu gia buộc phải dừng bữa tiệc này chắc vẫn chưa sinh ra đâu nhỉ? Liệu có phải là cái tên họ Tần kia không? Ngao gia chủ nói đúng lắm, chính là Tần Diệu. Vừa rồi người của tôi báo tin Tần Diệu ngày hôm qua đã đến Đông Hải, và bằng thủ đoạn cứng rắn đã giúp Lạc Khê kia nắm toàn bộ quyền kiểm soát Lạc gia. Và hiện tại hắn đang trên đường đến đây. Hôm nay đã để mọi người không được thoải mái. Tiếp theo là chuyện giữa tôi và Tần Diệu. Mời mọi người rời đi trước. Hắn ta không phải đã về Minh Châu rồi sao? Sao lại quay lại Đông Hải rồi? Cái sao chổi này, lần trước đến Đông Hải hại nhị thiếu gia mất mạng, lần này hắn còn dám đến. Còn không mau câm miệng cho ta. Đại thiếu gia, con tôi còn nhỏ, không hiểu chuyện, mong đại thiếu gia đừng chấp nhặt nó. Cứ coi nó như cái rắm, tha cho nó đi. Giở trò sau lưng thì có bản lĩnh gì chứ? Ta cho ngươi một cơ hội, đường đường chính chính đấu. Tần Diệu, ngươi còn dám đến Đông Hải? Có gì mà không dám? Sao lại muốn bị ném xuống biển cho cá ăn? Tần Diệu, ngươi dám ra tay ở đây sao? Có gì mà không dám? Ngao gia các người chỉ là một thế lực ngầm ở Đông Hải. Chiến bộ ra tay với các người là rất hợp lý. Ngươi tưởng đây là Minh Châu sao? Ở đây sao có thể dung túng cho ngươi ngông cuồng như vậy? Ngông cuồng? Ta không nghĩ đây là ngông cuồng. Ta có đủ năng lực để nghiền nát các người. Các người lui xuống trước đi. Tần Diệu, ngươi rất mạnh, ngươi có thực lực để ngông cuồng, nhưng hôm nay ngươi chắc chắn sẽ bại. Vậy sao? Vậy không biết là ai từng là ngôi sao sáng nhất của chiến bộ. Kết quả là 2 năm sau khi tôi gia nhập chiến bộ đã đánh mất tự tin, rời khỏi chiến bộ. Tần Diệu, ngươi nói xem, một kẻ còn không dám ở cùng thời với tôi trong chiến bộ thì lấy tư cách gì làm địch thủ của tôi? Một kẻ vì ánh hào quang của tôi che lấp, cam chịu sa ngã 2 năm, vất vả lắm mới lấy lại được tự tin, nổi lên trong giới thương nghiệp, lại bị 2 đời phụ nữ Lạc gia cản trở, dậm chân tại chỗ, thì sao có tư cách làm địch thủ của tôi? Họ Tần kia, ngươi không cần nói lớn tiếng vậy. Ta nghe rõ rồi. Ngươi hiểu cái gì? Ngươi tưởng ngươi hiểu ta lắm sao? Ta là đại thiếu gia đời trước của hoàng tộc Lâm gia, Lâm đại thiếu gia. Ta từ nhỏ đã có tài năng thiên bẩm. Ta nỗ lực hơn bất kỳ ai. Ta mạnh mẽ hơn bất kỳ ai. Ta 22 tuổi đã gia nhập chiến bộ. Ta chỉ mất 3 năm, từ một người lính bình thường đã trở thành trụ cột của Đông Hải. Ta chỉ bằng sức mình khiến cả Đông Doanh và Cao Ly phải kinh sợ. Ta đã lên kế hoạch cả rồi.
Chỉ cần thêm 3 năm nữa, 3 năm thời gian, ta có thể san bằng hai nước tí hon đó, khiến cho lãnh thổ đại hạ chúng ta mở rộng thêm một bước. Nhưng đúng vào năm đó, ngươi cũng gia nhập chiến bộ, vốn dĩ không xung đột với ta. Nhưng ngươi quá chói sáng, ngươi chỉ mất 1 năm đã dẫn quân san bằng các cường quốc Tây vực, nhắm vào đại hạ quốc chúng ta, thành lập liên minh cường quốc. Vẫn chưa đủ, ngươi lại thành lập nên tiểu đội đặc chiến mạnh nhất của đại hạ quốc, Long Hồn. Một tiểu đội chỉ có 10 người, một tiểu đội khiến cho địch quốc khiếp sợ, một tiểu đội sở hữu những cao thủ như Long Anh và Mạc Thiên Cơ. Giữ vững chí hướng ban đầu, ta xin tuyên thệ vào hôm nay, ta sẽ tận trung chức trách, không màng danh lợi. Ta sẽ không sợ hy sinh, sinh tử tại đây. Ta là thanh kiếm sắc bén trong bóng tối, là ánh sáng lúc bình minh. Ta xin dâng hiến sinh mạng và vinh quang cho Long Hồn. Hôm nay như vậy, ngày sau cũng vậy. Cả đời này không hối hận khi vào đại hạ. Ta dùng máu của mình để chứng minh cho Long Hồn. Nói ra không sợ ngươi cười. Ngươi có biết không, năm đó ta cũng giấu tên tham gia vào cuộc tuyển chọn cho chiến bộ đại hạ. Ta đã bị loại. Tần Diệu, ngươi có biết không, lúc đó ta đã từng ngưỡng mộ ngươi, cũng từng cố gắng đi theo ngươi. Ta đã thất bại. Nhưng còn ngươi thì sao? Khi chúng ta vẫn còn tuân theo câu hại người đại hạ dù xa tất trừng trị, thì ngươi đã nói ra câu cuồng ngôn lan truyền khắp nơi. Đừng nói là động vào người của đại hạ ta, cho dù là động vào một con cún của đại hạ ta, cũng phải khiến hắn trả giá đắt. Ngươi có biết không, lúc đó khi ta nghe câu nói này, trong lòng đã cuồn cuộn dâng trào. Tần của Tần Hoàng Hán Vũ, Diệu của Quang Tông Diệu Tổ. Ngươi không hổ danh cái tên này. Nhưng còn ta, ta là Lâm Thương Lan. Ta là hy vọng của Lâm gia chúng ta. Lâm gia chúng ta từng là hoàng tộc. Nếu muốn Lâm gia chúng ta trở lại hoàng tộc, ta nhất định phải trở thành chiến thần. Nhưng tại sao ngươi, một kẻ không thuộc hoàng tộc, lại có thể trở thành chiến thần? Ta không cam lòng. Nhưng ta không cam lòng thì có thể làm gì? Ngươi có biết lúc đó chiến bộ nói gì không? Họ nói nếu ta, Lâm Thương Lan, là ngôi sao sáng nhất của chiến bộ, thì ngươi chính là vầng trăng sáng. Ánh sao đom đóm, sao có thể sánh với vầng trăng sáng? Ta thua rồi. Thua thảm hại. Tất cả ánh đèn sân khấu đều hướng về ngươi. Tất cả tài nguyên cũng đều nghiêng về phía ngươi. Ta giống như tàn binh bại tướng, tàn quân bại trận, bại trận như núi lở. Tần Diệu, vì ngươi, Lâm gia chúng ta không thể nào quay lại hoàng tộc được nữa. Tàn binh bại tướng chỉ là tàn binh. Còn có nửa câu sau: kẻ bại không sợ mất mạng, tương lai giàu như núi. Lâm Thương Lan, kẻ cướp đi tất cả của ngươi không phải ta, mà là chính ngươi. Chính ngươi tự tay đẩy mình xuống vực sâu. Vì bị ta vượt qua mà suy sụp sa ngã. 300 vạn người của đại hạ chiến bộ ta bị ta vượt qua. Sao chỉ mình ngươi? Triệu Vân Thiên hắn suy sụp, Trần Bình sa ngã sao? Còn có nhiều tướng sĩ như vậy. Bọn họ có ai vì thế mà đánh mất niềm tin? Không phải tất cả bọn họ đều uy chấn một phương, trở thành trụ cột của đại hạ sao? Nhưng dù thế nào đi nữa, thì đây cũng không phải là lý do ngươi ra tay với người nhà của ta. Ngươi hiểu gì chứ?
Ngươi chỉ là một đứa trẻ hoang được nhặt về nuôi. Làm sao ngươi hiểu được tâm trạng của ta? Tần Diệu, ngươi có biết Lâm gia chúng ta đã 11 đời không có ai trở thành chiến thần. Từ đời ông nội ta đã bị trục xuất khỏi hoàng tộc. Ngươi có biết hoàng tộc nếu hơn 10 đời không có ai trở thành chiến thần thì sẽ không được hưởng sự ưu ái về tài nguyên nữa. Cũng đúng, ngươi chỉ là một người ngoại tộc mà thôi. Làm sao biết được bí mật của hoàng tộc chúng ta? Tần gia và Lâm gia các ngươi không giống nhau. Tần gia trở thành một thành viên của hoàng tộc không phải dựa vào công lao của tổ tiên, mà là do người Tần gia đánh đổi từng đao từng thương mà có. Người Tần gia không có loại hèn nhát. Nếu có chiến tranh, nhất định sẽ trở về. Cha nuôi của ta, Tần Tung Hoành, tuy đã xuất ngũ, nhưng vẫn luôn hướng về chiến bộ, hướng về quốc gia, hưởng sự ưu ái về tài nguyên. Tôi được một tay ông ấy nuôi dạy, chưa bao giờ được hưởng sự ưu ái về tài nguyên. Ta không trách ông ấy. Ngược lại, ta cảm thấy tự hào vì có một người cha như vậy. Thế nhưng ta không cam tâm. Tần Diệu, kẻ không cam tâm còn có ta. Là ngươi. Đúng, là ta. Sao có thể? Sao lại là ngươi? Thiên Cơ, chúng ta là huynh đệ, lớn lên cùng nhau từ nhỏ. Tại sao không thể là ta? Ngươi đến để ngăn cản ta sao? Không. Vũ Thanh Vân tội đáng mất mạng. Ta đến chỉ làm chứng thôi. Đông Hải đệ nhất sát thủ Viêm đế Tiêu Viêm bái kiến sư phụ. Tây vực Âu Dương Tĩnh thánh nữ Bạch Đà Phong tham kiến ân nhân. Đông Châu thủ phủ Thẩm Vạn Tam tham kiến Tần công tử. Các ngươi sao lại đến đây? Tôi và tiểu thư Long Anh chỉ là bạn bè chơi với nhau từ nhỏ của Tần Diệu mà thôi. Đại công tử nhà họ Lâm ngày mai ở phủ, cung nghênh Tần công tử đại giá quang lâm. Phải. Lâm Thương Lan đã như vậy, tại sao không thể là ngươi? Tần Diệu, quả thật chúng ta hồi nhỏ là huynh đệ tốt. Thời điểm đó tình cảm của chúng ta thật sự rất tốt. Nhưng ta dù sao cũng là người Mạc gia. Người Mạc gia. Đúng, dù sao ngươi cũng là người Mạc gia. Mạc gia cũng là hoàng tộc. Phải, Mạc gia quả thật là hoàng tộc. Nhưng Mạc gia đã 9 đời không có chiến thần. Chẳng lẽ ngươi cũng nghĩ là ta đoạt đi tất cả những gì vốn nên thuộc về ngươi sao? Ngươi đoạt đi tất cả. Vũ Thanh Vân bọn họ cũng là một trong số đó. Vũ Thanh Vân, Thiên Cơ, chúng ta hồi nhỏ không phải rất ghét hắn sao? Thiên Cơ, lần này sao cậu dẫn đầu đánh Vũ Thanh Vân? Ai bảo cái thằng nhãi danh đó xưng Tần tử, còn bảo ta thần phục hắn. Hắn đáng đời. Thiên Cơ, cậu xấu tính như vậy, sau này nhất định không có bạn gái. Không tìm được bạn gái, ta sẽ cầu Long Gia Gia. Long Gia Gia nhất định sẽ gả cậu cho ta. Mạc Thiên Cơ đáng ghét, Mạc Thiên Cơ xấu tính, sau này hãy gọi huynh ấy là đại ca. Cậu chỉ là đồ đần. Ta không nghe. Đúng vậy, chúng ta hồi nhỏ quả thật rất ghét hắn. Nhưng chúng ta bây giờ đã không còn là hồi nhỏ nữa. Nhưng ước mơ hồi nhỏ của ngươi là trở thành thư ký của lão thủ trưởng. Đó chỉ là ước nguyện hồi nhỏ của ta mà thôi.
Long Anh, lớn lên cậu muốn làm gì? Ta lớn lên muốn làm chiến thần giống như Gia Gia, bảo vệ một phương quốc thổ đại hạ, bảo vệ quốc gia. Còn các cậu, Tần Diệu, cậu nói trước đi. Ta muốn trở thành anh hùng của toàn đại hạ, để thế giới cảm nhận được sự cường thịnh của đại hạ vài trăm năm trước. Lý tưởng thật vĩ đại. Ta muốn làm thư ký của Long Gia Gia. Như vậy Long Gia Gia nghỉ hưu, Long Anh tiếp quản, ta có thể ở bên Long Anh. Vậy nên đều không thể quay lại nữa sao? Không thể quay lại nữa. Ngươi phải nhìn rõ cục diện. Bây giờ là 3 đánh 1. Ngươi nên đầu hàng đi. Ai nói là 3 đánh 1? Chúng ta cũng là 3 người. Sao các cô lại đến đây? Anh đang lo lắng cho ta sao? Rất nguy hiểm, ngươi mau đi đi. Bảo tôi đi. Vậy là anh đang lo lắng cho ta. Người bạn thân nhất của tôi đã phản bội tôi. Lần này tôi cũng khó tự bảo vệ mình, không thể đảm bảo an toàn cho cô. Mau đi đi. Không sao. Yên tâm, vào lúc quan trọng tôi tuyệt đối sẽ không kéo chân anh. Tần Diệu, đối thủ của ngươi là ta. Phân tâm khi đối chiến với ta, có thể sẽ mất mạng. Long Anh, bảo vệ Lạc Khê. Dừng tay. Tần Diệu, ta cho ngươi 2 lựa chọn. 1. Ngươi cứ tiếp tục đánh, ta sẽ lấy mạng Lạc tiểu thư trước. 2. Ngươi thay cô ta làm con tin, ta thả 2 người họ đi trước. Mạc Thiên Cơ, ngươi điên rồi. Rõ ràng hiện tại chúng ta đang chiếm ưu thế. Bây giờ ngươi lấy mạng người phụ nữ này. 3 so với 2. Dù tính thế nào, chúng ta cũng thắng. Lâm đại thiếu, tôi không điên. Nếu bây giờ ta lấy mạng Lạc tiểu thư này thì Tần Diệu sẽ không còn vướng bận. Vậy 3 chúng ta sẽ tiêu đời ngay tại đây. Tôi và Tần Diệu là bạn bè từ nhỏ. Tôi rất rõ thủ đoạn của hắn. Người thật sự hiểu ta. Được, ta đồng ý trao đổi. Long Anh, đưa Lạc Khê đi, rời khỏi Đông Hải, đừng quay lại, càng xa càng tốt. Bọn chúng muốn mạng của ta. Ta tiêu đời rồi thì mọi chuyện sẽ chấm dứt. Tôi không đi. Nếu đã sống không được bao lâu nữa, hãy để tôi mất một cách minh bạch. Ngươi còn muốn rõ ràng điều gì nữa? Các ngươi đối xử với ta như vậy không chỉ là vì ta che khuất hào quang của ngươi. Dù sao thì ta cũng nghĩ vậy. Còn về Lâm đại thiếu thì ta không rõ lắm. Tần Diệu ơi Tần Diệu, ngươi quá chói sáng, đến nỗi không chỉ những kẻ mặc Bắc và Tây Vực bị ngươi trấn áp. Đông Hải hay là Nam Cương? Nam Cương. Thật ra Đông Doanh và Cao Ly đã bị ta đánh bại từ 9 năm trước. Bây giờ bọn chúng cũng chỉ dám lên tiếng thách thức thôi. Chỉ cần chúng ta có chút dấu hiệu dùng binh, bọn chúng sẽ lập tức chạy đến xin lỗi. Còn về Nam Cương, ngươi còn nhớ 2 năm ta sa đọa chứ? Tiếp tục. Đáng lẽ ta sẽ mãi chìm đắm cho đến khi bọn chúng tìm thấy ta. Đại thiếu, có người Nam Cương đến tìm. Chờ đã. Ngươi nói người ở đâu? Bọn họ tự xưng đến từ Nam Cương. Cho bọn họ vào. Vâng. Lâm đại thiếu, xin chào. Tôi là sứ giả đến từ Nam Cương. Lâm đại thiếu, rượu chè chỉ có thể làm tê liệt bản thân,
nhưng không thể giải quyết vấn đề. Tôi nghĩ ngài cần được cứu rỗi. Ngươi là ai? Nữ tỳ của ngài lẽ ra phải giới thiệu với ngài rồi. Ta là sứ giả đến từ Nam Cương. Không hứng thú. Nếu không phải đến để uống rượu với ta thì mời ngươi rời đi. Lâm đại thiếu, ngươi đã đổ bao nhiêu máu cho đại hạ. Giờ vì một người mà rơi vào tình cảnh thê thảm này, ta có thể cảm nhận được trong lòng ngươi chất chứa nỗi oán hận dày đặc. Ngươi muốn nói gì? Hợp tác với Nam Cương chúng ta, ngươi sẽ được cứu rỗi. Không thể nào. Ngươi sẽ đồng ý, bởi vì hiện tại ngươi rất đau khổ. Ngươi nghĩ nhiều rồi. Ta không thể phản bội quốc gia của mình. Không, ngươi hiểu lầm rồi. Nam Cương chúng ta không phải muốn ngươi phản bội quốc gia của mình. Chúng ta chỉ là hợp tác mà thôi. Vậy sao? Đúng vậy, Lâm đại thiếu. Chúng ta muốn một thiên hạ thái bình. Vậy ngươi nói xem, hợp tác như thế nào? Lâm đại thiếu, bước đầu tiên, ta muốn giúp ngươi vực dậy, khôi phục lại toàn bộ kinh tế Đông Hải. Còn bước thứ hai? Bước thứ hai là bồi dưỡng một người của mình trong hàng ngũ cao cấp của công bộ, để đến lúc quan trọng có thể giúp ta tránh được một số rủi ro. Hoặc là tiến thêm một bước nữa. Vậy nên đây chính là lý do công bộ không dám dễ dàng động đến ngươi. Đúng, công bộ có người của chúng ta. Bộ trưởng chiến bộ Vũ Linh Dương thật ra là do sứ giả Nam Cương giới thiệu cho ta. Ta cũng là thông qua Vũ bộ trưởng mới có cơ hội lợi dụng cháu trai của ông ta. Ta nói này, Lâm đại thiếu gia, ngươi thật không biết điều. Ta hợp tác với ngươi đã lâu như vậy, ngươi cũng không nói cho ta biết những điều này. Tên Tần Diệu này vừa mới trở thành tù nhân của ngươi, đã khai hết ra rồi. Mạc tiên sinh đừng giận. Chỉ là lúc đầu ta không chắc chắn ngươi thật sự muốn hợp tác với ta, hay là do Tần Diệu phái tới làm nội gián. Không sao, chuyện này đã qua rồi. Đúng rồi, ngươi nói sứ giả Nam Cương cài cắm nội gián trong công bộ, có phải là tên gì đó Tôn Trường Phúc, Tôn bộ trưởng không? Đúng vậy. Bảo sao? Hình như dạo trước Tôn bộ trưởng vội vàng tìm đến lão Long Vương của chiến bộ chúng ta, nhất quyết ra lệnh. Nói cái gì mà Tần Diệu phản quốc? Ta nói sao có thể chứ? Tần Diệu mà phản quốc thì sao ta có thể không biết được? Hơn nữa, lão Long Vương mà phản quốc ta còn tin. Tần Diệu phản quốc là tuyệt đối không thể nào. Vậy sau khi các ngươi giải quyết ta xong thì định chia chác thế nào? Chuyện này thì không cần ngươi phải bận tâm. Ta nói này, Tần huynh, ngươi đây là đang dùng kế ly gián với ta. Mạc Thiên Cơ, ngươi đây là có ý gì? Lâm đại thiếu, ta đã nói với ngươi từ lâu rồi. Ta và Tần Diệu là bạn từ nhỏ, chúng ta rất hiểu nhau. Các cậu nghĩ chúng ta liệu sau này có xảy ra trường hợp nếu ba chúng ta sau này bị uất ức phải diễn một vở kịch, chúng ta cùng định một ám hiệu đi. Ám hiệu? Quả là cách hay. Công tử, chúng ta không cần định ám hiệu. Mạc Thiên Cơ, cái tên tiểu nhân này tự mình định là được rồi. Hắn không chịu khó luyện công, sau này bị ức hiếp chắc chắn cũng là hắn. Được, tôi tự định một ám hiệu. Tần Diệu, tôi, Long Anh. Đó chẳng qua chỉ là hồi nhỏ tôi tự mình đa tình thôi. Mạc Thiên Cơ, ngươi ngay từ đầu đã tính kế ta. Ngươi bây giờ mới nhận ra sao? Ta và Tần Diệu đã sớm ước định ám hiệu. Mọi chuyện xảy ra sau đó chẳng qua là để dụ ngươi mắc câu, chỉ là vui đùa qua đường thôi. Ngươi là từ khi nào bắt đầu nghi ngờ ta? Chắc là từ sự kiện của Vũ Thanh Vân, Thiên Ngọc Hoàng, Đông Hải Lâm gia.
Tần Diệu, người biết đấy, Lâm gia này chính là hoàng tộc đời trước. Lần này chiến bộ không thể cho ngươi bất kỳ sự giúp đỡ công khai nào. Lần này lại là Lâm gia. Được, giao cho tôi. Đây là mặt nạ đặc chế mà ngươi muốn. Bất kỳ thiết bị nào cũng không thể dò ra. Nó có thể ghi âm. Thiên Cơ, Lạc gia có nguy hiểm, tôi đang trên đường đến đó. Vũ Thanh Vân, tên ngu ngốc đó, làm việc thì không xong, phá việc thì giỏi. Hắn làm bất cứ việc gì, ta đều có thể tra ra manh mối của hắn. Đương nhiên, cũng không thể trách thằng nhóc này ngốc. Chỉ là ta rất khó chịu với hắn. Cho nên trước khi hắn làm bất cứ việc gì, ta đều sẽ đề phòng trước. Ban đầu ta cứ tưởng ta tìm một tên công tử bột hợp tác sẽ không dễ bị người ta nghi ngờ. Chỉ có thể nói ngươi vận số không tốt, gặp phải tên thần cơ diệu toán Mạc Thiên Cơ này. Lão thủ trưởng lại coi hắn là người kế nhiệm mà bồi dưỡng. Hắn buông tha chức thủ trưởng chiến bộ, lại đi tranh giành với ngươi cái gì mà hoàng tộc. Lâm Thương Lan, lần này ngươi vào rồi, là thật sự không ra được nữa. Cấu kết với thế lực phản động bên ngoài, âm mưu hãm hại công chức chiến bộ, gây nguy hiểm cho công chức, tàn sát huynh đệ, còn có bạo lực phi pháp. Lần này người thật sự tiêu đời rồi. Đưa đi, vâng. Tần Diệu nghe lạnh. Có. Nay phong ngươi làm tổng tư lệnh tối cao Long Tường Quân. Tần Diệu lĩnh mệnh, nhất định không phụ sứ mệnh, bảo vệ đại hạ của ta, xã tắc bình an. Long Anh nghe lệnh. Có. Nay phong ngươi làm Cửu Tinh chiến thần đời mới của Hoa Hạ. Long Anh nghe lệnh, nhất định không phụ sứ mệnh, bảo vệ đại hạ ta, xã tắc bình an. Công tử rốt cuộc cũng được phục chức. Chức đội trưởng đội Long Hồn ta tạm đảm nhận, coi như tháo được gánh nặng, nhẹ nhõm. Long Anh, bây giờ ngươi chính là đại hạ Cửu Tinh nữ chiến thần đầu tiên, nên chú ý hành động, lời nói. Nếu không phải công tử ngươi tâm ý đã quyết, vị trí Cửu Tinh chiến thần chỉ thuộc về ngươi. Còn có kẻ nào đó trong lòng hận đến nghiến răng nghiến lợi. Nói chuyện kiểu gì vậy? Ta trong lòng cô lại hẹp hòi như vậy sao? Ta câu nào nói anh đâu. Hơn nữa, chẳng phải có kẻ nào đó từng nói Tần Diệu không cam lòng còn có ta sao? Long đại tiểu thư, ta diễn thôi. Sao cô lại coi là thật vậy? Tần công tử, mấy ngày không gặp, nhớ ta không? Lạc tiểu thư, ta đã nói rất nhiều lần rồi. Tần công tử thích ngươi, là Đông Hải Lạc gia gia chủ ta. Chuyện của ta sẽ không để bất cứ kẻ nào can thiệp, kể cả bản thân anh cũng vậy.
lại bị đá rồi. Cũng không biết vị Lạc gia gia chủ ngươi lúc này tâm tình thế nào. Mà công tử, chẳng lẽ không có ai nhắc nhở ngươi, chính là vì cái đức hạnh đáng ghét của ngươi mới không theo đuổi được Long đại tiểu thư sao? Hai người này sao lại thân rồi?